thế giới quanh ta nè. 10 thành phố đầu tiên nên ghé khi bạn bước ra thế giới. Thế giới chưa từng xa, chỉ là nhiều người vẫn chưa đủ một lần bước ra khỏi vùng an toàn của chính mình. Ai cũng từng nhìn ngắm Paris qua màn hình, từng mơ về những con phố ở châu Âu, từng lưu lại hàng trăm bức ảnh của Nhật Bản, Hàn Quốc hay những miền đất xa xôi. Nhưng giữa một giấc mơ và một chuyến bay luôn tồn tại một khoảng cách. Khoảng cách ấy không được đo bằng cây số mà được đo bằng sự can đảm. Lần đầu xuất ngoại không chỉ là đổi một quốc gia, đó là lần đầu tự mình đọc những tấm biển không quen, lần đầu nghe một ngôn ngữ chưa từng học, lần đầu kéo chiếc vali đi giữa một thành phố mà chẳng có lấy một người thân. Mọi thứ đều lạ, nhưng cũng chính vì thế mà mọi thứ đều đáng nhớ. Một thành phố thân thiện có thể khiến nỗi lo tan biến chỉ sau một nụ cười. Một con phố bình yên có thể khiến cả chuyến đi trở thành ký ức theo suốt nhiều năm. Bởi vậy, điểm đến đầu tiên chưa bao giờ chỉ là nơi để check-in. Đó là nơi quyết định người ta sẽ yêu du lịch hay chỉ xem nó như một chuyến đi. Và giữa hàng trăm thành phố trên thế giới, có 10 cái tên được các chuyên gia du lịch đánh giá là những nơi lý tưởng nhất để bắt đầu hành trình khám phá thế giới. Không phải vì chúng nổi tiếng nhất, mà vì chúng khiến người lần đầu cũng cảm thấy như mình được chào đón. Danh sách ấy bắt đầu bằng 2 thành phố cùng đứng ở vị trí cao nhất, Porto và Lisbon của Bồ Đào Nha. Một quốc gia nằm bên bờ Đại Tây Dương, nơi vẻ đẹp không đến từ sự hào nhoáng mà đến từ cảm giác bình yên. Porto giống như một trang sách cũ giữa lòng châu Âu. Những con đường lát đá, những ngôi nhà phủ gạch men đầy màu sắc. Dòng sông Douro lặng lẽ trôi qua những khu phố cổ. Tất cả tạo nên một thành phố chậm rãi, nhẹ nhàng và gần gũi. Điều khiến Porto trở thành lựa chọn tuyệt vời cho người lần đầu xuất ngoại chính là sự dễ chịu. Chi phí khách sạn trung bình khoảng 105 USD mỗi đêm. Các con phố thuận tiện để đi bộ khám phá. Người dân thân thiện, giao tiếp bằng tiếng Anh cũng không phải trở ngại. Nếu Porto mang vẻ đẹp trầm lắng, thì Lisbon lại rực rỡ như ánh nắng bên bờ biển. Những chuyến xe điện màu vàng chạy qua các con dốc, những quảng trường rộng lớn, những khu phố cổ đầy màu sắc. Lisbon đặc biệt phù hợp với những ai thích khám phá bằng đôi chân. Gần 190 điểm tham quan nằm trong khoảng cách có thể đi bộ. Mỗi con đường đều mở ra một câu chuyện mới. Đứng thứ hai trong danh sách là Praha của Cộng hòa Czech, một thành phố khiến thời gian dường như chậm lại. Praha không cần quá nhiều lời giới thiệu, chỉ cần nhìn những cây bửu cổ, những tòa lâu đài, những quảng trường đã tồn tại hàng trăm năm, cũng đủ hiểu sao nơi đây luôn nằm trong giấc mơ của nhiều du khách. Trung tâm lịch sử của Praha rất thuận tiện để đi bộ. Hơn 200 điểm tham quan trải khắp thành phố. Du khách có thể dành cả tuần để khám phá mà vẫn chưa cảm thấy nhàm chán. Không chỉ đẹp, Praha còn an toàn và có mức chi phí dễ tiếp cận hơn nhiều thành phố lớn ở Tây Âu. Đó là lý do nơi đây trở thành một điểm khởi đầu lý tưởng cho những ai lần đầu bước ra thế giới. Vị trí thứ ba thuộc về Seoul của Hàn Quốc, một thành phố nơi truyền thống và hiện đại cùng tồn tại trong một nhịp sống. Buổi sáng có thể đứng trước những cung điện cổ kính, buổi chiều dạo giữa những khu mua sắm sầm uất, buổi tối hòa mình vào những khu phố rực rỡ ánh đèn. Seoul hấp dẫn không chỉ bởi văn hóa mà còn bởi sự thuận tiện. Một phòng khách sạn tiêu chuẩn khoảng 65 USD mỗi đêm. Một bữa ăn tại nhà hàng có giá khá dễ chịu. Hệ thống tàu điện hiện đại giúp việc di chuyển trở nên đơn giản. Hơn 80 di tích lịch sử cùng hàng loạt khu vui chơi, ẩm thực khiến Seoul trở thành lựa chọn rất phù hợp cho những người lần đầu du lịch quốc tế.
Tiếp theo là Helsinki của Phần Lan, một thành phố không ồn ào như nhiều thủ đô khác. Helsinki chinh phục bằng sự bình yên, những công viên xanh, những bến cảng yên tĩnh, những con phố sạch sẽ và an toàn. Đây là nơi dành cho những ai muốn tìm một chuyến đi nhẹ nhàng, nơi mỗi bước chân đều có thể cảm nhận được sự thư thái của cuộc sống Bắc Âu. Kyoto của Nhật Bản lại mang một vẻ đẹp hoàn toàn khác. Không phải sự náo nhiệt mà là chiều sâu của thời gian. Những ngôi chùa cổ, những khu vườn truyền thống, những hàng cây thay màu theo mùa. Kyoto khiến người ta hiểu rằng vẻ đẹp đôi khi nằm trong sự giản dị. Một buổi sáng đi qua con đường nhỏ, một chiều ngắm ánh nắng xuyên qua rặng tre cũng đủ trở thành ký ức khó quên. Madrid của Tây Ban Nha mang đến nguồn năng lượng rực rỡ hơn. Thành phố của những quảng trường rộng lớn, những bảo tàng nổi tiếng, những con đường luôn tràn đầy sức sống. Madrid là nơi lịch sử và hiện đại hòa quyện, nơi mỗi ngày đều có thể bắt đầu bằng một ly cà phê và kết thúc bằng những câu chuyện bên bàn ăn cùng người dân địa phương. Budapest của Hungary lại khiến du khách say mê bởi vẻ đẹp lãng mạn bên dòng Danube, những cây bửu lung linh trong đêm, những công trình kiến trúc cổ kính, những phòng tắm khoáng nổi tiếng. Budapest vừa cổ điển, vừa quyến rũ, một điểm đến phù hợp cho những ai muốn trải nghiệm châu Âu với chi phí hợp lý. Vienna của Áo mang vẻ đẹp thanh lịch của âm nhạc và nghệ thuật. Thành phố từng là nơi gắn liền với những nhà soạn nhạc vĩ đại, những cung điện nguy nga, những quán cà phê lâu đời. Mọi thứ ở Vienna đều mang cảm giác tinh tế và sang trọng. Nhưng phía sau vẻ đẹp ấy vẫn là một thành phố thân thiện, an toàn và dễ khám phá. Khép lại danh sách là Seville của Tây Ban Nha, một thành phố ngập tràn ánh nắng, nơi những con đường nhỏ đầy màu sắc, những quảng trường cổ, những điệu flamenco rực lửa kể câu chuyện về văn hóa Tây Ban Nha. Seville không quá vội vàng, thành phố này giống như lời mời, hãy sống chậm hơn, hãy thưởng thức từng khoảnh khắc. 10 thành phố, 10 vẻ đẹp, 10 cách khác nhau để chào đón những người lần đầu bước ra thế giới. Có nơi mang vẻ cổ kính, có nơi hiện đại, có nơi sôi động, có nơi bình yên, nhưng tất cả đều có chung một điểm, đó là giúp những bước chân đầu tiên trên hành trình quốc tế trở nên dễ dàng hơn. Bởi chuyến đi đầu tiên không chỉ là việc đặt chân đến một vùng đất mới, đó còn là lần đầu hiểu rằng thế giới rộng lớn, nhưng con người ở khắp nơi vẫn có thể gần gũi với nhau bằng sự thân thiện và lòng hiếu khách. Một thành phố đẹp có thể để lại những bức ảnh, nhưng một thành phố khiến người ta cảm thấy được chào đón sẽ để lại ký ức. Và đôi khi, chuyến xuất ngoại đầu tiên không cần bắt đầu ở nơi xa hoa nhất, chỉ cần bắt đầu ở một nơi cũng đủ khiến trái tim muốn khám phá thêm một lần nữa. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.